thế giới tưởng rằng mình đã hiểu hết về chiến tranh tầm gần, cho đến khi Trung Quốc tung ra một hệ thống phòng thủ có thể thay đổi toàn bộ cán cân sức mạnh trên mặt biển. Bão kim loại không chỉ là một cái tên mang tính phô trương, nó là cỗ máy có khả năng phun ra 400.000 viên đạn trong 1 phút, tạo ra một màn hỏa lực dày đặc đến mức bất kỳ tên lửa siêu thanh hay đàn drone nào lọt vào phạm vi này đều bị xé nát trước khi kịp tiếp cận mục tiêu. Điều khiến tình hình trở nên đáng sợ hơn chính là cách Trung Quốc chọn hướng đi hoàn toàn trái ngược với Mỹ, một bên đặt cược vào hỏa lực bão hòa, bên kia dựa vào độ chính xác tuyệt đối. Sự đối đầu công nghệ này đang mở ra một kỷ nguyên mà chỉ một sai lầm cũng đủ khiến cả chiến hạm trị giá hàng tỷ đô bị thổi bay. Hãy xem hết video và đừng quên đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để hiểu vì sao cuộc đua này nguy hiểm hơn tất cả những gì chúng ta từng biết. Sự xuất hiện của hệ thống bão kim loại đã tạo nên một làn sóng quan tâm lớn trong cộng đồng an ninh quốc tế, không chỉ vì tốc độ bắn vượt ngoài khả năng của bất kỳ hệ thống phòng thủ tầm gần nào hiện nay, mà còn vì nền tảng công nghệ đứng sau nó. Để hiểu vì sao hệ thống này lại được xem như một bước ngoặt đầy nguy hiểm, cần nhìn lại nguồn gốc của nó từ những bản thiết kế tưởng chừng đã bị quên lãng từ thế kỷ trước. Vào những năm 1990, các nhà nghiên cứu tại Úc từng giới thiệu khái niệm Metal Storm với ý tưởng đơn giản nhưng táo bạo. Nếu cơ cấu cơ khí giới hạn tốc độ bắn, vậy tại sao không loại bỏ hoàn toàn cơ chế cơ khí đó? Ý tưởng về nòng pháo nạp sẵn nhiều viên đạn, được kích hỏa bằng xung điện tử theo chuỗi, giống như đốt pháo hoa theo thứ tự đã được lập trình trước, đã từng gây tiếng vang nhưng lại nhanh chóng lụi tàn vì nhiều hạn chế kỹ thuật. Dự án bị ngừng lại trước khi trở thành một vũ khí thực chiến. Hơn 3 thập kỷ sau, chính Trung Quốc là quốc gia đưa ý tưởng này trở lại ánh sáng và nâng nó lên một mức độ đáng sợ hơn nhiều. Hệ thống bão kim loại do Harbin First Machinery Group phát triển là phiên bản hoàn thiện hóa từ công nghệ Metal Storm cũ. Với cấu hình bao gồm 16 nòng pháo cỡ 35mm, mỗi nòng có khả năng bắn 12.000 viên đạn trong 1 phút. Toàn bộ hệ thống có thể đạt tốc độ bắn kết hợp lên tới 400.000 viên mỗi phút. Một lượng hỏa lực khổng lồ như vậy tạo ra một bức tường đạn có mật độ dày đến mức những mục tiêu bay ở tốc độ cao như tên lửa chống hạm siêu thanh, tên lửa lướt biển hay các đàn máy bay không người lái khó có khả năng xuyên thủng. Nếu như trước đây, các chuyên gia cho rằng chỉ có tên lửa phòng không mới đủ sức đối phó với mục tiêu siêu âm, thì sự xuất hiện của hệ thống này buộc họ phải nhìn nhận lại. Một lượng đạn cực lớn được kích hoạt theo chuỗi xung điện tử, không bị giới hạn bởi cơ cấu quay nòng, có thể tạo ra hỏa lực gần như tức thời ngay trong giây đầu tiên. Bên cạnh tốc độ bắn chưa từng có, khả năng thích ứng của hệ thống cũng là một điểm đáng chú ý. Nó không chỉ giới hạn trong nhiệm vụ phòng thủ điểm trên xe mặt đất, mà còn có thể được tích hợp cho nhiều loại tàu hải quân. Khi lắp đặt trên các tàu khu trục hoặc khinh hạm, nó trở thành một lớp phòng thủ tầm gần có khả năng bắn chặn các mục tiêu ở cự ly từ 3 đến 5 km, tạo lớp bảo vệ cuối cùng trước khi tên lửa hoặc máy bay không người lái tiếp cận thân tàu. Một điểm mạnh quan trọng của hệ thống là khả năng hỗ trợ nhiều loại đạn 35mm, trong đó có loại đạn lập trình nổ trên không (Ahead). Khi loại đạn này được kích nổ ở đúng khoảng cách, nó sẽ giải phóng hàng trăm mảnh Wolfram nhỏ, tăng đáng kể khả năng tiêu diệt các mục tiêu kích thước nhỏ như drone dân sự cải hoán hay drone quân sự có tốc độ cao. Sự xuất hiện của hệ thống bão kim loại diễn ra trong bối cảnh chiến tranh hiện đại đang thay đổi mạnh mẽ. Các mối đe dọa tầm gần ngày càng đa dạng, không chỉ còn là tên lửa tốc độ cao mà còn là các phương tiện bay nhỏ, rẻ, khó phát hiện và có thể tấn công theo đàn. Một số quốc gia đã chứng kiến sức mạnh của drone giá rẻ trong xung đột thực tế, nơi một chiếc drone vài trăm đô la vẫn có thể phá hủy phương tiện trị giá hàng triệu đô la nếu không bị đánh chặn kịp thời. Điều này đặt ra nhu cầu cấp bách về một hệ thống phòng thủ có khả năng đối phó hiệu quả nhưng không phụ thuộc vào đạn tên lửa đắt tiền. Đó là lý do vì sao hướng tiếp cận bắn nhiều rẻ dày của Trung Quốc lại trở nên đặc biệt nguy hiểm trong mắt các nhà phân tích quân sự. Tuy nhiên, điều khiến thế giới chú ý không chỉ là năng lực kỹ thuật mà còn là ý nghĩa chiến lược của hệ thống này. Trung Quốc đang tập trung mạnh vào chiến tranh bão hòa và chiến tranh drone. Việc áp dụng bão kim loại vào hải quân cho thấy họ đang chuẩn bị cho những kịch bản mà số lượng mục tiêu bay đến từ nhiều hướng cùng lúc sẽ vượt quá khả năng xử lý của hệ thống phòng thủ truyền thống. Một lớp hỏa lực dày đặc có khả năng duy trì liên tục, khó bị cạn kiệt, rõ ràng là lựa chọn phù hợp khi phải đối mặt với các cuộc tấn công quy mô lớn. Nếu một tàu chiến bị tấn công bởi 10 tên lửa cùng lúc, việc sử dụng tên lửa phòng không để đánh chặn từng mục tiêu sẽ nhanh chóng khiến tàu chiến cạn đạn. Nhưng một hệ thống có khả năng tạo ra hàng trăm nghìn viên đạn trong 1 phút lại không gặp vấn đề đó. Ngoài ra, có nhiều dự đoán cho rằng bão kim loại sẽ trở thành mặt hàng xuất khẩu quân sự đầy tiềm năng của Trung Quốc trong những năm tới. Nhiều quốc gia đang tìm giải pháp phòng thủ giá rẻ nhưng hiệu quả cao để đối phó với drone và tên lửa giá rẻ, điều mà hệ thống phòng thủ bằng tên lửa truyền thống không thể đáp ứng lâu dài. Trung Quốc hiện cũng là quốc gia duy nhất tuyên bố đã bước vào giai đoạn sản xuất hàng loạt loại hệ thống này. Khả năng trở thành điểm nhấn mới trong thị trường vũ khí toàn cầu là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Tất nhiên, vẫn còn nhiều dấu hỏi xoay quanh tính ổn định và độ bền của hệ thống trong môi trường thực chiến. Cường độ bắn cực cao đồng nghĩa với lượng nhiệt lớn, mài mòn nòng nhanh hơn và yêu cầu bảo trì phức tạp hơn. Thêm vào đó,
Việc phối hợp hệ thống với radar và cảm biến cảnh giới của tàu chiến là yếu tố quyết định xem nó có thể phát huy hết khả năng hay không. Dù vậy, tốc độ mà Trung Quốc phát triển và triển khai các hệ thống vũ khí mới trong thời gian gần đây khiến nhiều chuyên gia tin rằng họ đang tiến rất nhanh tới mục tiêu hoàn thiện lớp phòng thủ tầm gần theo triết lý riêng của mình. Sự trở lại của công nghệ Metal Storm dưới dạng bão kim loại cho thấy chiến tranh tầm gần đang bước vào giai đoạn mới đầy nguy hiểm. Một ý tưởng từng bị bỏ quên nay trở thành vũ khí thực chiến, phù hợp với nhu cầu mới của chiến trường hiện đại, và điều đó khiến hệ thống này trở thành tâm điểm chú ý của các quốc gia lớn. Thế giới có thể còn nhiều tranh luận về hiệu quả thực sự của nó, nhưng một điều chắc chắn, sự xuất hiện của bão kim loại đã khiến cuộc đua phòng thủ tầm gần trở nên quyết liệt hơn bao giờ hết. Khi đặt hệ thống bão kim loại lên bàn cân so sánh với những hệ thống phòng thủ tầm gần của Mỹ, cuộc đối chiếu này nhanh chóng cho thấy hai triết lý quân sự hoàn toàn trái ngược nhau. Một bên chọn tạo ra lượng hỏa lực lớn đến mức không một vật thể nào có thể xuyên qua, bên còn lại tin rằng chỉ cần một phát bắn chính xác cũng đủ để tiêu diệt mục tiêu. Sự đối lập ấy không chỉ phản ánh năng lực công nghệ mà còn thể hiện cách hai cường quốc nhìn nhận bản chất của chiến tranh hiện đại. Bằng việc phân tích từng điểm mạnh, điểm yếu và bối cảnh chiến lược, chúng ta sẽ thấy rõ rằng Trung Quốc và Mỹ đang đi trên hai con đường khác nhau, và mỗi con đường đều chứa đựng những rủi ro lẫn ưu thế chết người. Nếu xem xét các hệ thống phòng thủ đang được Hải quân Mỹ triển khai, Phalanx CIWS và SIRAM là hai đại diện tiêu biểu nhất. Phalanx CIWS với nòng xoay cỡ 20mm có tốc độ bắn khoảng 4.500 viên mỗi phút. Con số này vốn đã là cực cao đối với hệ thống Gatling, nhưng vẫn chỉ bằng một phần nhỏ so với tốc độ bắn của bão kim loại. Phalanx được thiết kế để tiêu diệt tên lửa chống hạm hoặc mục tiêu kích thước nhỏ ở cự ly gần. Tuy nhiên, chiến tranh hiện đại đã khiến nhiệm vụ này khó khăn hơn rất nhiều. Với sự xuất hiện của tên lửa siêu thanh có vận tốc gấp 5 đến 10 lần tốc độ âm thanh, khoảng thời gian để phát hiện, xác định và kích hoạt hỏa lực bị thu hẹp chỉ còn tính bằng giây. Điều này khiến các hệ thống truyền thống như Phalanx dần lộ rõ giới hạn của chúng. Mỹ hiểu rõ điều đó và vì vậy họ phát triển SIRAM như một lớp phòng thủ tầm gần mang tính cách mạng. Không còn dựa vào đạn pháo, SIRAM sử dụng tên lửa ram nhỏ gọn tự dẫn, có khả năng truy đuổi mục tiêu. Tầm bắn khoảng 9 km cho phép hệ thống đánh chặn mục tiêu từ rất sớm, trước khi chúng tiếp cận phạm vi nguy hiểm. Khả năng tự dẫn của tên lửa ram khiến nó trở nên đặc biệt hiệu quả trước các mục tiêu cơ động hoặc bay siêu thấp. Tuy nhiên, đổi lại, mỗi quả tên lửa ram có giá rất cao, dẫn đến chi phí phòng thủ tăng mạnh trong những tình huống chiến tranh bão hòa. Nếu đối phương tung ra 10 tên lửa hoặc 50 drone tấn công cùng lúc, việc dùng tên lửa dẫn đường để đánh chặn có thể khiến tàu chiến Mỹ nhanh chóng cạn kho đạn, trong khi vẫn chưa hoàn toàn vô hiệu hóa được mối đe dọa. Đây chính là điểm khác biệt quan trọng trong cách Trung Quốc và Mỹ thiết kế hệ thống phòng thủ. Trung Quốc hiểu rằng drone đang thay đổi cuộc chơi. Một đàn drone giá thành rẻ, được lập trình đơn giản nhưng bay theo số lượng lớn, có thể gây quá tải cho hệ thống radar và cảm biến. Phòng thủ dựa trên tên lửa dẫn đường, dù chính xác đến đâu, cũng khó có thể đối phó hiệu quả với số lượng mục tiêu quá lớn. Do đó, bão kim loại xuất hiện như một câu trả lời mạnh mẽ. Một bức tường đạn dày đặc đến mức mọi mục tiêu khi tiến vào đều phải đối mặt với nguy cơ bị nghiền nát bởi hàng nghìn viên đạn trong tích tắc. Đây là phương án mà Mỹ không theo đuổi, và điều đó càng nhấn mạnh sự khác biệt sâu sắc trong cách hai quốc gia hiểu về tương lai chiến tranh. Một điểm so sánh khác nằm ở hệ thống cảm biến và xử lý dữ liệu. Mỹ đã xây dựng được mạng lưới phòng thủ đa tầng thông qua hệ thống radar và điều khiển hỏa lực Aegis. Aegis có khả năng theo dõi và xử lý hàng trăm mục tiêu cùng lúc phân loại, dự đoán quỹ đạo và điều phối tên lửa đánh chặn. Đây là nền tảng giúp Mỹ duy trì ưu thế trên biển suốt nhiều thập kỷ. Trung Quốc đang dần thu hẹp khoảng cách khi phát triển các radar mạng pha và hệ thống điều khiển hỏa lực tiên tiến, nhưng mạng lưới của họ vẫn chưa đạt đến độ hoàn thiện như Aegis. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là bão kim loại không hoàn toàn phụ thuộc vào cảm biến chính xác tuyệt đối. Do sử dụng phương thức hỏa lực dày đặc, hệ thống có khả năng bắn chặn mục tiêu ngay cả khi thông số theo dõi không hoàn toàn chuẩn xác. Đây là điểm mạnh trong môi trường tác chiến bị gây nhiễu nặng hoặc trong trường hợp radar không thể khóa chính xác vào mục tiêu. Xét về độ linh hoạt, SIRAM và các hệ thống của Mỹ có ưu thế khi tác chiến đa mục tiêu ở nhiều tầng khác nhau. Một quả tên lửa ram có thể bắn trúng mục tiêu ở tầm trung, trong khi pháo của Phalanx sẽ xử lý mục tiêu lọt vào cự ly gần. Tuy nhiên, chính độ chính xác này khiến hệ thống phòng thủ của Mỹ gặp vấn đề khi đối mặt với chiến thuật bão hòa. Một chiếc drone vài trăm đô la, bay thấp và nhỏ, nếu xuất hiện với số lượng lớn, có thể khiến hệ thống phòng thủ phải tiêu tốn rất nhiều tên lửa để xử lý. Trong khi đó, bão kim loại có thể phóng ra hàng chục nghìn viên đạn chỉ trong vài giây mà không cần lo lắng về việc cạn đạn quá nhanh. Cách tiếp cận này mang tính thực dụng hơn trong môi trường chiến tranh có mật độ mục tiêu dày đặc. Tuy nhiên, Mỹ không đứng yên trước xu hướng mới này. Họ đang đẩy mạnh phát triển các loại vũ khí laser công suất cao và vũ khí vi sóng để vô hiệu hóa drone mà không cần dùng đạn. Laser có thể bắn liên tục, tiêu diệt mục tiêu gần như ngay lập tức và không phụ thuộc vào tốc độ bắn của cơ khí. Nhưng laser có hạn chế như bị ảnh hưởng bởi thời tiết, tầm nhìn và yêu cầu nguồn điện công suất lớn. Vi sóng công suất cao thì lại có vấn đề về phạm vi tác động và khả năng gây ảnh hưởng đến hệ thống điện tử của chính tàu chiến. Vì vậy,
Trong khi các hệ thống này được đánh giá là tương lai, chúng vẫn chưa thể thay thế hoàn toàn phương án truyền thống. Trong bối cảnh đó, Trung Quốc đã lựa chọn con đường phù hợp với mục tiêu chiến lược của mình. Bão kim loại được thiết kế để lấp đầy khoảng trống mà tên lửa phòng không không thể đảm nhận. Sự khác biệt giữa phương án dùng tên lửa để tiêu diệt mục tiêu và phương án dùng lượng đạn cực lớn giống như sự khác biệt giữa một cuộc đấu súng nhắm chuẩn và một trận mưa đạn từ mọi phía. Một bên dựa vào sự chính xác tuyệt đối, bên còn lại dựa vào mật độ hỏa lực như một bức tường thép. Cả hai đều nguy hiểm, nhưng nguy hiểm theo cách hoàn toàn khác nhau. Cuộc đua giữa hai triết lý quân sự này đang đẩy chiến tranh tầm gần đến một mức độ căng thẳng chưa từng thấy. Mỹ tin vào trí tuệ của tên lửa, Trung Quốc tin vào sự áp đảo của kim loại. Khi hai cách tiếp cận đối lập này gặp nhau trên chiến trường, câu hỏi đặt ra không chỉ là hệ thống nào mạnh hơn, mà là chiến lược nào sẽ quyết định sự sống còn của các chiến hạm trên biển trong những thập kỷ tới. Khi quan sát hai hệ thống phòng thủ tầm gần đại diện cho hai cường quốc quân sự lớn nhất thế giới, người ta không chỉ nhìn thấy sự khác biệt về công nghệ, mà còn thấy sự khác biệt sâu sắc trong tư duy chiến lược. Mỹ và Trung Quốc đang xây dựng hai triết lý đối nghịch về cách một chiến hạm nên được bảo vệ trong tương lai. Và chính sự đối nghịch ấy đã khiến cuộc đua vũ khí trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Một bên tin vào sự chính xác cực đại của những tên lửa được dẫn đường thông minh, bên còn lại đặt cược vào sự tàn bạo của hỏa lực số lượng lớn, nơi hàng trăm nghìn viên đạn có thể tạo ra một lớp chắn kim loại đủ để biến mọi mục tiêu thành từng mảnh vụn trong vài giây. Khi hai tư duy này cùng tồn tại, chiến tranh hiện đại bước vào một giai đoạn mà mỗi quyết định sai lầm đều có thể trả giá bằng sự biến mất của cả một con tàu trị giá hàng tỷ đô la. Điều khiến cuộc chạy đua này trở nên kịch tính không chỉ nằm ở công nghệ, mà ở bối cảnh chiến lược mà hai nước đang theo đuổi. Mỹ đang duy trì vị trí siêu cường hải quân với những nhóm tàu sân bay có khả năng phủ sóng toàn cầu. Họ cần một hệ thống phòng thủ đa tầng có thể xử lý mọi loại mối đe dọa ở khoảng cách xa, trung và gần. Đó là lý do họ liên tục hoàn thiện hệ thống Aegis, đầu tư mạnh vào radar, mảng pha chủ động và sử dụng các loại tên lửa như SM, ESSM hay RAM. Một mối đe dọa nếu xuất hiện từ xa sẽ được xử lý bằng tên lửa tầm xa. Nếu vượt qua được lớp phòng thủ đó, các tên lửa tầm trung sẽ tiếp tục đánh chặn. Còn nếu mục tiêu lọt vào cự ly gần, SIRAM hoặc Phalanx sẽ trở thành tuyến phòng thủ cuối cùng. Đây là một hệ thống có độ chính xác cao, nhưng cũng phụ thuộc rất nhiều vào việc phân bổ nguồn đạn tên lửa một cách hợp lý. Bởi vì dù mạnh mẽ, những tên lửa đó đều có chi phí rất đắt và số lượng có thể mang theo trên tàu chiến là có giới hạn. Trong khi đó, Trung Quốc không sở hữu quá nhiều nhóm tàu sân bay cỡ lớn và cần bảo vệ đội hình tác chiến của mình trước những đe dọa ở tầm gần, đặc biệt là từ chiến thuật tấn công bão hòa. Họ hiểu rõ rằng nếu đối mặt với một lực lượng có ưu thế tên lửa dẫn đường như Mỹ, việc cố gắng bắn hạ từng mục tiêu bằng tên lửa phòng không sẽ tốn kém và khó duy trì. Thay vì cố gắng sao chép hoàn toàn hệ thống phòng thủ đa tầng như Mỹ, Trung Quốc chọn một hướng đi khác. Họ tập trung vào việc tạo ra một tuyến chắn tầm gần cực kỳ dày đặc, nơi bất kỳ mục tiêu nào lọt vào phạm vi 3 đến 5 km đều có nguy cơ bị nghiền nát bởi hỏa lực tốc độ cao. Bão kim loại là kết quả rõ ràng nhất của tư duy này, và nó phản ánh chính xác cách Trung Quốc nhìn nhận về bản chất của những mối đe dọa trong tương lai. Trong các cuộc xung đột gần đây trên thế giới, drone đang cho thấy vai trò đáng sợ của chúng. Một chiếc drone giá rẻ với đầu đạn nhỏ cũng có thể gây thiệt hại lớn nếu lọt qua lưới phòng thủ. Khi những đàn drone cùng bay vào khu vực mục tiêu, các hệ thống tên lửa dẫn đường của nhiều quốc gia đã không thể xử lý kịp thời. Trung Quốc quan sát điều đó rất kỹ lưỡng và rút ra rằng tốc độ và mật độ hỏa lực mới là chìa khóa để tồn tại trong chiến tranh hiện đại. Do đó, thay vì sử dụng tên lửa để tiêu diệt từng chiếc drone, họ tạo ra một hệ thống có thể tiêu diệt cả đàn drone trong thời gian cực ngắn. Quan điểm này hoàn toàn trái ngược với Mỹ, vốn cho rằng sự chính xác là yếu tố quyết định. Hai hướng tiếp cận này không chỉ khác nhau về kỹ thuật, mà còn phản ánh khác biệt trong cách hai nước chuẩn bị cho những cuộc chiến của tương lai. Tuy nhiên, nếu nghĩ rằng bão kim loại hoàn toàn vượt trội so với hệ thống Mỹ, đó sẽ là một sai lầm. Hệ thống này cực kỳ mạnh, nhưng chỉ hiệu quả trong phạm vi hẹp. Một khi mục tiêu bay với quỹ đạo cao hoặc tấm chắn hỏa lực bị vượt qua, các tàu chiến trang bị nó sẽ gặp khó khăn. Ngược lại, các hệ thống dùng tên lửa dẫn đường của Mỹ lại có tầm hoạt động rộng, có thể tiêu diệt mục tiêu từ rất xa trước khi chúng trở thành mối đe dọa trực tiếp. Chiến hạm Mỹ không cần chờ đối phương tiếp cận mới khai hỏa, và điều này cho phép họ duy trì ưu thế trong nhiều tình huống mà Trung Quốc khó theo kịp. Vì vậy, câu hỏi quan trọng không phải là hệ thống nào mạnh hơn, mà là hệ thống nào phù hợp hơn với phong cách tác chiến của từng quốc gia. Điều khiến tình hình trở nên nguy hiểm là cả hai hệ thống đều có lý lẽ riêng và đều có ưu thế trong môi trường chúng được thiết kế cho. Nếu chiến tranh diễn ra ở khoảng cách xa, Mỹ có thể áp đảo hoàn toàn bằng tên lửa dẫn đường và radar mảng pha. Nhưng nếu chiến tranh diễn ra ở khoảng cách gần, nơi drone và tên lửa sea skimming có thể xuất hiện bất ngờ, bão kim loại sẽ trở thành một vũ khí chết người mà bất kỳ đối thủ nào cũng phải dè chừng. Sự tồn tại song song của hai triết lý này có nghĩa là trong tương lai, chiến trường có thể biến thành nơi mà cả độ chính xác và sự tàn bạo của hỏa lực đều cùng đạt đến mức cực đoan nhất. Câu hỏi mà nhiều người đặt ra là liệu cuối cùng, hướng đi nào sẽ chiếm ưu thế trong cuộc chạy đua vũ khí này? Nhưng thực tế có lẽ không đơn giản như vậy. Mỹ đang đầu tư vào laser, vi sóng và nhiều loại vũ khí năng lượng định hướng khác.
Trung Quốc đang đầu tư vào các hệ thống phòng thủ tốc độ cao và cảm biến đa lớp. Cả hai quốc gia đều hiểu rằng chiến tranh hiện đại không cố định mà thay đổi liên tục theo từng loại mối đe dọa mới. Và chính sự thay đổi này khiến cuộc đối đầu giữa họ trở thành một cuộc đua mãi mãi không có kết thúc. Ở thời điểm hiện tại, có thể nói bão kim loại không chỉ đơn thuần là một hệ thống phòng thủ mà còn là biểu tượng của một triết lý quân sự đặc biệt. Nó đại diện cho một cách nghĩ rằng đôi khi số lượng vượt trội có thể thắng được sự chính xác. Nó là lời nhắc nhở rằng trong chiến tranh không có giải pháp tuyệt đối mà chỉ có giải pháp phù hợp nhất với môi trường của nó. Và khi nhìn sự đối đầu giữa Trung Quốc và Mỹ thông qua hai hệ thống phòng thủ này, chúng ta có thể thấy rõ rằng thế giới đang bước vào một giai đoạn nguy hiểm hơn bao giờ hết, nơi mỗi phát bắn, mỗi quyết định, mỗi hệ thống vũ khí đều có thể tạo ra sự khác biệt giữa việc sống sót hay bị tiêu diệt hoàn toàn. Trong bối cảnh đó, bão kim loại nổi lên như một lời cảnh báo rõ ràng rằng chiến tranh tầm gần không còn là những cuộc đấu pháo thông thường, mà có thể trở thành nơi mà tốc độ, mật độ và sự tàn bạo của hỏa lực đã đến mức vượt xa những gì con người từng chứng kiến. Và chính điều này đã khiến cuộc đua vũ khí giữa hai siêu cường trở nên căng thẳng hơn, nguy hiểm hơn và khó dự đoán hơn bao giờ hết. Cuộc đối đầu giữa bão kim loại của Trung Quốc và các hệ thống phòng thủ tầm gần của Mỹ đang mở ra một chương mới đầy nguy hiểm trong lịch sử chiến tranh hiện đại. Đây không chỉ là sự khác biệt về công nghệ, mà là sự đối lập giữa hai triết lý quân sự. Trung Quốc tin rằng tương lai của chiến tranh sẽ thuộc về những trận tấn công bão hòa, nơi hàng chục, hàng trăm mục tiêu lao đến cùng lúc và chỉ một lớp hỏa lực dày đặc mới có thể tồn tại. Vì vậy, họ tạo ra một hệ thống có thể phun ra hàng trăm nghìn viên đạn mỗi phút, biến khoảng không trước mũi tàu thành một trường mưa kim loại không gì xuyên nổi. Ở chiều ngược lại, Mỹ tiếp tục đặt niềm tin vào tên lửa chính xác, hệ thống radar đa tầng và những công nghệ tinh vi đã giúp họ duy trì vị thế siêu cường trong suốt nhiều thập kỷ. Trong bối cảnh đó, câu hỏi lớn nhất không phải là hệ thống nào mạnh hơn, mà là chiến trường của tương lai sẽ ủng hộ triết lý nào. Nếu kịch bản chiến tranh bị chi phối bởi drone giá rẻ, tấn công dày đặc và tốc độ cao, những hệ thống như bão kim loại có thể trở thành vũ khí sống còn. Nhưng nếu chiến tranh tiếp tục diễn ra ở khoảng cách xa, nơi radar và tên lửa có thể xử lý mối đe dọa từ trước khi chúng tiến gần, các hệ thống của Mỹ vẫn giữ ưu thế rõ rệt. Chính sự không chắc chắn này khiến cuộc chạy đua vũ khí trở nên khó lường hơn bao giờ hết. Mỗi quốc gia có lý lẽ riêng và mỗi hệ thống đều có môi trường tối ưu của nó. Điều đáng lo ngại nằm ở chỗ cả hai triết lý đều đang được đẩy tới mức cực đoan. Một bên cố gắng tạo ra tốc độ bắn vượt giới hạn cơ học, bên còn lại cố gắng phát triển tên lửa và cảm biến có khả năng phân tích mục tiêu chỉ trong vài phần nghìn giây. Khi hai xu hướng này va chạm nhau, chiến trường tương lai có thể không còn là nơi của những cuộc đấu súng kéo dài, mà là những khoảnh khắc sinh tử diễn ra trong chớp mắt. Một trận tấn công thất bại hay một quyết định sai lầm ở cấp chiến thuật cũng đủ để thay đổi cục diện chiến lược. Thậm chí, một quả drone giá rẻ lọt qua được lưới phòng thủ cũng có thể gây ra thiệt hại vượt quá tưởng tượng. Nhìn vào toàn cảnh, có thể thấy bão kim loại không chỉ là bước tiến công nghệ của Trung Quốc, mà là tín hiệu cho thấy chiến tranh đang bước vào thời kỳ nơi tốc độ và mật độ hỏa lực đóng vai trò sống còn. Đó cũng là lý do video này quan trọng, vì nó giúp chúng ta nhìn rõ hơn những điều đang thực sự thay đổi cán cân quân sự toàn cầu. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu sắc về vũ khí, chiến lược và công nghệ quân sự mới nhất, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung nào trong tương lai.